mọi người, đầu tóc, mặt mũi nó hơi lạnh, lỗ mũi Thanh nó lạnh, nó đỏ ké lên luôn á mọi người. Thì mọi người thấy tuyết rơi trên tóc của Thanh rồi nha. Thì chào mừng mọi người đã đến với kênh Cả Nhà Vũ Hí của Thanh nha. Bây giờ Thanh đang có mặt ở chỗ trang trại nuôi cá hồi nha mọi người. Thì hôm nay Thanh sẽ dẫn mọi người đi xem người ta nuôi cá hồi ở đây nha. Thì loại cá hồi người ta nuôi ở đây là cá hồi sông, chứ không phải là cá hồi biển nha mọi người. Thì ở Việt Nam của mình trên Sapa cũng có nuôi cá hồi đó, là cùng một loại cá hồi sông như ở đây nè. Bây giờ để Thanh quay khung cảnh xung quanh cái trại nuôi cá hồi này, với lại sau đó Thanh sẽ vào bên trong cái nhà nuôi cá hồi cho mọi người xem nha. Thanh đang ở trên đường highway để đi thăm trại ấp trứng cá hồi này nha mọi người. Thì từ nhà Thanh á, tới trại ấp trứng cá hồi là 5 tiếng rưỡi lái xe. Nhưng do tối qua Thanh ngủ ké ở nhà nhỏ em của Thanh á, nên bây giờ chỉ còn có 3 tiếng để lái xe thôi. Thì đây là một con đường highway có cái nhánh rẽ vào highway Alaska để đi Alaska á. Thì đó là một con đường highway cực kỳ nổi tiếng ở Canada và Mỹ nha. Trưa nay nhà Thanh ăn bánh mì Việt Nam nha. Đây là bánh mì Thanh mua ở Lucky, tiệm Việt Nam ở Edmonton đó mọi người. Bánh mì chả lụa Việt Nam thập cẩm, một ổ là 7 đồng 99 cent nha. Bây giờ thì Thanh ăn rồi, bây giờ lại là con Thanh ăn. Nhìn nó ăn ổ bánh mì thấy bự không? Ông xã Thanh thì đang lái xe nha. Thanh quay lại cảnh highway trên đường Thanh đi cho mọi người xem, cho mọi người biết cảnh highway ở Canada như thế nào nha. Thì hôm Thanh đi là thời tiết nó lộn xộn lắm. Khi thì trời nắng nè, rồi khi thì có tuyết rơi nè, rồi tuyết rơi một chút xíu thì nó lại rơi nặng hơn nè. Bây giờ là tuyết rơi nhiều hơn nè mọi người. Nên trên highway chỗ thì nhìn giống như là đã hết mùa đông rồi, nhưng có khu thì lại nhìn vẫn còn ở trong mùa đông nha. Thì Thanh muốn quay lại cho mọi người xem. Đây là một con sông nè, mọi người nhìn tuyết vẫn còn ở trên đó đó. Rồi nhà cửa ở xung quanh highway. Thì lúc này gia đình Thanh đã gần tới trại ấp trứng cá hồi rồi đó mọi người. Do cái con đường nhỏ nên tuyết nó còn rất là nhiều, nên khung cảnh nhìn còn rất là mùa đông nha mọi người. Đó, bây giờ mình đã quẹo phải vô đây là đã tới rồi đó. Ở đây mình tham quan miễn phí, người ta không có tính tiền của mình nha. Đây là đã tới trại ấp trứng cá hồi rồi, nhưng mà nó ngủ nha mọi người. Nên khi vừa tới đây mình phải đánh thức nó dậy. Thì đây là chỗ mà Thanh quẹo vô để Thanh đậu xe nè. Mọi người nhìn xung quanh nè, cây cối, cây thông đều rất là nhiều nha. Rồi Thanh đậu xe xong, Thanh sẽ đi tham quan một vòng khu bên đây nha mọi người. Thì cái trại ấp trứng cá hồi này nó nằm cạnh một cái con suối nho nhỏ nha. Con suối này thì chảy từ ở trên dốc cao xuống, sau đó người ta mới dẫn nước của cái con suối này nè vô nhà để làm nguồn nước nuôi cá hồi nha mọi người. Thì cái con suối này quanh năm là nó không có đông lại nha. Cho dù âm mấy chục độ đi chăng nữa nó cũng không đông. Đó là lý do mà người ta có thể sử dụng nó quanh năm đó. Rồi ở trong con suối này sẽ có cá hồi nữa. Một lát Thanh sẽ quay cho mọi người xem. Thì cái người quản lý ở đây nói rằng là cách đây cũng lâu rồi, theo lịch sử là người ta, cái người thổ dân ở đây, người ta ở đây là người ta sử dụng cái con suối này cho cái nhu cầu sinh hoạt hàng ngày, rồi để như là để nấu ăn nè, rồi để tắm rửa, rồi để giống như là gần một cái khu giống như là trường săn của người ta vậy đó. Tại vì động vật nó tập trung lại nó để uống nước nên người ta dùng để săn bắn luôn. Nhưng mà bây giờ thì nói chung người bản địa của cái khu vực Canada này, người ta có cái khu vực sống riêng của người ta rồi, chứ người ta không có sống lộn xộn với người da trắng đâu nha mọi người. Người ta mỗi một cái khu giống như là người ta sẽ tụ lại thành một cái làng, cái xã riêng của người ta vậy đó. Thì bây giờ Thanh đi dạo xung quanh nè mọi người xem nha. Cảnh nhìn rất là êm đềm nha. Hôm đó Thanh đi trời thì hơi lạnh,
nên đi một hồi cũng lạnh, nhưng mà Thanh vẫn tranh thủ quay cho mọi người xem khung cảnh nha. Thì đây là trại ấp trứng cá hồi nha mọi người, chứ không phải là trại nuôi cá hồi để bán nha. Thì nhiệm vụ của người ta là người ta sẽ ấp trứng, người ta nuôi cá hồi cho nó lớn lên, nó tới tuổi sinh đẻ thì người ta sẽ lấy trứng của nó, người ta thụ tinh cho nó để nó phát triển thành cá con, rồi người ta nuôi lớn tới một cái độ tuổi nhất định thì người ta sẽ bắt đầu đem những con cá hồi này người ta thả vào những con sông, những cái hồ ở tỉnh Alberta của Thanh ở nè, để cho những người mà đi câu cá người ta có thể câu, người ta bắt. Đó, mọi người nghe tiếng suối chảy róc rách rất là im ha. Nước ở trong con suối này á mọi người, thì khi mà mình đụng tay vô á, thì cũng rất là lạnh, nhưng mà không phải là quá lạnh nha, mình vẫn có thể chơi trong nó chút xíu được. Nó có xây mấy cái cây cầu gỗ ngang qua cái con suối yên đó. Thì cái trại ấp trứng cá hồi này á, là một cái trại cũ nhất, trại ấp trứng cũ nhất ở tỉnh Alberta của Thanh đó. Nó bắt đầu hoạt động thực nghiệm á, vào năm 1926 nha. Tới bây giờ thì nó cũng sắp được 100 năm tuổi rồi đó mọi người. Thì mỗi năm á, cái trại này sản xuất khoảng 50.000 con cá hồi để thả vào mấy cái hồ để người ta đi câu cá đó mọi người. Rồi nó sản xuất khoảng 500.000 trứng mỗi năm để cung cấp cho một cái trại ấp trứng cá khác ở tỉnh Thanh, là ở Cold Lake, là cái chỗ mà Thanh đi cắt củi á. Rồi giờ thì vòng vòng đây nè, tại hôm đó Thanh tới á, cũng trễ rồi nên Thanh không có thời gian đi, chứ nó có mấy cái hiking trail á, rất là đẹp, với những cái cây thông mà cao rồi xung quanh gì nè. Nếu mà mọi người có tới đây tham quan á, mà có thời gian á, thì mọi người nên đi vòng vòng để xem thêm nhiều cảnh đẹp nha. Do tại nhà Thanh đi là trời lạnh nè, với lại trễ nữa nên Thanh không có đi. Nhưng mà cái ông quản lý nói á, thì xung quanh có nhiều cái hiking trail á, rất là đẹp. Thì bây giờ gia đình Thanh đi vòng vòng ở mấy ngoài cho mọi người xem. Rồi khi mà Thanh đi vòng ở ngoài xong thì Thanh sẽ vào trong nhà Thanh cho mọi người xem người ta nuôi cá hồi như thế nào nha. Đây nè mọi người nhìn nha, có cái ánh sáng phản chiếu, nhưng mà mọi người nhìn kỹ là sẽ thấy rất là nhiều cá hồi ở dưới này nè. Đó, nó có 2-3 loại ở dưới này á mọi người. Có con rất là bự. Mọi người thấy nó hay không nha. Mùa đông nha, tiết trắng vào ngày âm 40-50 độ mà nó vẫn sống. Có con mới ụt, có con cá hồi nó mới ụt. Mùa đông lạnh âm 40-50 độ nhưng mà nó vẫn sống được nha. Nó giỏi hơn mình quá ha mọi người. Mình con người mùa đông đi ra ngoài bận 2-3 lớp áo là còn lạnh cúm, còn nó bơi dưới nước tung tăng. Bên đây có cá hồi loại nhỏ nha. Đó mọi người thấy không, nó ở dưới đó nhóc luôn đó. Thì cái loại cá hồi này á mọi người là cá hồi sông nha, chứ không phải là cá hồi biển là salmon đâu. Ở Việt Nam của mình á, cá hồi thì mình nghĩ là một loại đúng không, nhưng mà cá hồi nó có 2 loại. Một loại sống ở trong sông, một loại sống ở ngoài biển. Thì loại cá hồi sông này á là thường ở bên đây theo Thanh biết á, là người ta không có làm sushi để ăn nha mọi người. Người ta nấu nó chín hoặc là không cái gì ta, không khói nó, xông khói nó, chứ người ta không có ăn sống cá hồi sông. Tại vì người ta nghĩ cá hồi sông á là nuôi ở trong môi trường sông nó còn vi khuẩn virus từ nhiều. Người ta chỉ ăn sống cá hồi biển thôi. Có con bự đó, để Thanh kiếm coi con bự nó bơi đi đâu mất rồi. Im quá à, phải mình bắt được con gì chắc im lắm tay. Đó, nó bơi ở dưới này, nhúc chân á. Trời tuy lạnh nha, nhưng careful, ok, nên nó thích lắm, nó chạy vòng cái khu này nè. 2
hai cái con người đó là một cái con gà và một cái con khỉ hôm nay được sống chuồng đó mọi người, chạy tung tăng xung quanh cái khu này. Nó vui lắm, Quýnh Sành con Thanh nó đi đâu mà được chạy nhảy, nó phái lắm nha. Nó chơi ở ngoài hoài mà không có biết lạnh, nó đòi chơi hoài luôn á. Rồi sau đây là chương trình luyện nghe tiếng Anh nha mọi người. Thanh mời mọi người tham quan trại ấp trứng với ông quản lý của trại nha. Location since 2009. So were you like at the other fishery or? No, I was in the private sector before. I worked as a habitat biologist for a private consulting company. Okay, we just go and we come back here later. Based out of Calgary. It was called Jake's Woodford Axis, and it got bought out by Stantec. So once we were bought out by Stantec and it became a mega corporation, I didn't enjoy the culture that much. So I decided to look for something else. And had an opportunity to come and work here, which was cool. Yeah. Nice and peaceful out here. What's that? It's nice and peaceful out here. Oh, it's amazing. So does this one like get frozen during the winter? Yeah, so this pond does not freeze. So this network of springs, so that's the water that's going down the pipe up there, water that's coming down through the waterfall up to the top here, and any water that's, you know, coming out of the spring outlets in the gravel, it'll never freeze. So it can be minus 40, minus 50 like it was in February. Oh yeah. And this will never ever be frozen over. The water is anywhere from 3.5 to 6 degrees Celsius, depending on the time of year. And this little pot of fish right here, these are all brook trout. They have the white leading edge of the fin with the black, and then the black spots in the dorsal fin. And then on this side, I have some brookies and some rainbows. Wow, that's one really big. Yeah, there's some good sized ones there for sure. You Yeah. bet. So like these fish going to stay here like for like forever? Or Yeah, like- so the larger rainbow trout, they stay in this pond for their whole life. Yeah. Some of the brookies that are smaller, they come and go. So they come up out of the Beaver Creek and the Raven Spring system, hang out in this pond, do some spawning and stuff, and then they go back out again. So that little grate under my bridge has a fish ladder on the one side that will allow the smaller fish to come and go, but it doesn't allow the bigger ones to escape. Oh, okay. So how long they can live for? In a captive environment, you know, 18 years, you know, 12, 14, 16, 18 years depending. Most of these fish in the wild setting, you know, they're going to be maximum 8 to 10 years old and they're going to pass away. Oh, okay. So what's the difference? Why? Just because in a captive environment, they just have more access to resources and less stress, and so they live longer. Walk in here. There's a black mat on the floor. Okay. We just want to step in there and just get our boots a little bit wet Cleaner. on the Yeah. soles. We don't need to soak or jump or anything. Okay. But we just it's like a disinfectant bath for our boots. Okay. So you guys just want to step on the edge right here, like this, and then step in. Okay, let's go first. Yeah. That'd be a pike and a walleye and a perch lake. More pike than anything. Yeah, we're not allowed to keep pike there. Oh no? Oh, that sucks. Yeah.
We caught fight just off the dock a couple times. Many people there. Oh, then they must have Look at all an the area fish. closure or something. Well, That's so many fish, right? they're treaty. We can. That makes sense. Yeah. Would you guys like to feed these fish? You want to feed them, Winston? Vincent? Yes, I'm going to try to fish it. Yeah. Okay, I'll show you guys what happens when we feed these. Okay. These guys get a little bit excited. Those guys go crazy. Oh, So just hold on a sec. Vincent, you can talk wherever you want, okay? And it's loud, so talk loud. But look at the big one, Vincent. See? It's big. and if you have any questions, you can ask, okay, Winston? Don't be shy. Come. Yeah. Got your main food on? Here we go. Whoa. If I throw this over there, those guys go really crazy. Wow. How come? How come they're different? Age. So these are 4-year-olds, and they're big and they're, fairly good size. They're not as aggressive on the feed anymore. These guys are only 2.5 years old, and this fall will be their first spawning season. So they're very aggressive because they're trying to put on the maximum amount of resources to get ready for the spawn. Yeah. Okay. And then how old do they have to be before they're like released to the pond? Well, most of our fish, I can show you guys in the next shed over, they're only going to be 18 months old by the time we send them out. So they're going to be like 15 to 20 centimeters long and 70 to about 110 grams. These ones are more specialized because we need to spawn these fish. So they spawn for the first time as a 3-year-old, and then we usually spawn them as a 4-year-old and a 5-year-old, and then they retire. Some of these fish will be retired to the local stock farmers in this area. So Silver Lake and Twin Lakes are popular. It's baby here, Vincent. That's a baby. Whoa. When I pick this up, you'll be able to see they're really, really colorful. Yeah. Wow. So these are eastern brook trout. These will go to 3 lakes in Alberta. The 2 closest to this area are Birch Lake and Peppers Lake. Peppers is up in the mountains up by Ram Falls. Birch Lake is about 10 minutes west of here. And then the rest of these fish will go down to a lake in southern Alberta near Waterton National Park. There's a lake down there called Butcher's Lake. Yeah. It's just outside of the park, and these brookies will end up there. I don't suppose you could have like a schedule that's where you're going to be releasing them and at what date? Well, so if you want to look at the historic records, you can go onto My Wild Alberta, and you can look up the stocking Schedule? Or? schedule. Yeah, and so it'll have all the past years, and then in addition to that, it uploads real time. So once we start stocking, you'll see those fish that have been stocked show up within a day or two of when they were released. And then it'll have the location of the lake and what species and how big. And that's all on the My Wild Alberta site. And then I think now with the new My Wild Alberta app and the new Alberta Realm app,
there's some additional information available as well. You just keep watch on that then. Yeah. I mean, and there's a couple other resources a person can buy too. It's probably harder to find now, but there used to be a book called Barry Mitchell's Alberta Trout Highway. Like, it was the guide to fishing the forestry trunk road. And so I'll open this one, because it's close enough for us to see. And this one actually has some sack fry in it. Try not to disturb things too much. Wow. But so these little jelly belly little guys, they are about 15 to 20 days old. And so they've hatched out of their eggs. And this is what's called a sack fry or an alvin. In the wild, this life stage would be in the gravel on the bottom of the stream. And as they progress and they fully absorb this yolk sac, they start to look like these little guys over here, which are now called fry or swim up fry. And so these guys are actually on feed, and the feed that they eat. What happened with this one? The one with the white? That's ones that are dead. Oh, okay. So not everyone survives. Yeah. And so every day we come in and we kind of pick these out and keep things clean. Okay. And but yeah, so there's 10 in here that didn't make it. Yeah. And that's okay. It happens. I'll get some feed to show you what we feed these guys. Ok. Nhìn mấy con này giống con cá lồng rồng quá ha mọi người. So the feed is very fine. So it almost looks like coffee grounds. And we just put a little bit on the surface film here, and then the fish will just come up and grab it off of the surface. Yeah. But they're not that aggressive. No, not aggressive at this point. No, and some of these guys are still absorbing their yolk sacs too. Yeah. So this is very early life stage of the trout that we have. I think these guys on the other side are a little more swim up aggressive. We can have a look at them too. We'll go around this side. Come to this side. Okay. Oh yeah, these guys are much more active. So again, we just put a little bit on the surface, and then they'll come up and pick away at it a little bit. So how many times you feed them a day? Typically, we'll feed 3 times a day. So we figure out a daily ration based on percent body weight. So we would weigh a pond of fish, so we know how much that pond weighs, and then we'd know what each individual fish is, and then we'd feed based on that. But we deliver that ration of feed 3 times a day. Okay. Left in here, so there should be between 110 and 120,000 fish in this space right now. Yeah. Rồi, sau khi tham quan ở trong nhà xong á, thì bây giờ gia đình của Thanh đang đi vòng vòng ở ngoài cái trại ấp trứng cá hồi này để xem khung cảnh xung quanh nè mọi người. Trước mặt mọi người là cái con suối mà nó chảy xuống cái chỗ mà mấy con cá hồi nó bơi tung tăng lúc nãy đó. Thì rồi mọi người cũng thấy cái đường ống trước mặt nè, là cái đường ống mà người ta dẫn nước để mà đem vào bên trong nhà nuôi, để người ta nuôi cá hồi ở mép bên trong nhà đó mọi người. Thì đặc biệt là cái con suối này là mùa đông, cho dù âm vào tháng 1, tháng 2 âm 40-50 độ thì nó vẫn không đông lại nha. Bởi vì người ta mới có nguồn nước người ta nuôi cá hồi. Rồi cá hồi thì nó vẫn có thể bơi lội tung tăng được, nó vẫn sống được mà không có chết. Thì cái suối này nó dẫn xuống qua cái cầu gỗ nhỏ, là xuống cái chỗ mấy cái cây thông ngã đó, là cái chỗ lúc nãy mình dừng lại mình xem cá hồi đó. Thì đây là quang cảnh xung quanh của cái khu nuôi cá này nè
mình nha. Thì nói chung á, là cái khu nuôi cá hồi này á, nó cũng không có lớn lắm đâu mọi người. Công việc chủ yếu của họ là để nuôi rồi sản xuất ra cá con, rồi cá giống như là được 18 tháng tuổi được 1 tuổi rưỡi là người ta sẽ bắt đầu thả xuống hồ cho dân đi câu, người ta câu á. Nhưng do cái thì nói chung là dân số bao nhiêu thì người ta sẽ thành giống như là sẽ xây dựng cái cơ sở vật chất phù hợp với cái số dân đó, nên cái tỉnh của Thanh ở dân số cũng không được nhiều đâu, nên người ta cũng không cần phải xây nó là cho cực kỳ bự, cực kỳ hoành tráng. Tại vì người ta cũng còn nhiều cái chỗ ấp trứng cá khác nữa, chứ không phải là chỉ có một chỗ. Thì gia đình Thanh tính đi lên cái đồi đó để đi tìm coi cái nguồn của cái con suối là ở đâu. Nhưng mà lên đó là không phải, lên nó chỉ lên một cái con đường thôi, với lại trễ rồi nên nhà Thanh cũng không có đi tìm chỗ lên cái nguồn suối nữa. Nên nhà Thanh phải lái xe là thêm 3 tiếng đồng hồ nữa mới tới chỗ ngủ đêm nay, nên nhà Thanh quyết định là thôi đi quay xuống để lái xe đi qua chỗ ngủ nha. Rồi Thanh cảm ơn mọi người đã xem video của Thanh nha. Thì bây giờ nhà Thanh sẽ đi vòng vòng chút xíu nữa rồi nhà Thanh đi nè. Mọi người nhìn cái đường đi thấy lãng mạn không nè, giống như là ở trong phim Bản Tình Ca Mùa Đông hồi đó coi gì đó. Xung quanh hai bên là thông, rồi có một con suối, rồi tiết trắng. Thôi Thanh cảm ơn mọi người đã xem video của Thanh nha. Thì mặc dù là video quay còn thiếu sót nhưng mà Thanh sẽ cố gắng cải thiện hơn nè. Rồi mọi người thấy video hay thì nhớ cho Thanh xin một cái like nè, rồi comment, rồi chia sẻ để ủng hộ gia đình Thanh nha. Cảm ơn mọi người đã xem video nè. Xin chào mọi người.